Hôm nay chúng ta xem cái chiếc máy cắt lúa, cái miếng ruộng của lúa RBT đó các bạn. Lúa rất trúng nhưng mà đất thì cũng khá lầy. Chiếc Kubota 70 đang cắt kìa. Chúng ta thấy là chiếc máy chạy khá dữ. Đây đang trong khu vực đầu dạc hơi bị lúng. Chúng ta thấy chiếc Kubota 70 này đã bị sượng máy rồi các bạn. Nó những cái con nó lên đây là một cái này là làm bánh xích luôn này. Bây giờ máy đang cố gắng hị lên, cố gắng bừa. Chúng ta thấy là sình khá nhiều, tuôn bánh luôn này. Máy nó nặng, sình nhiều quá, tuôn bánh luôn, chạy không nổi, chết máy luôn. Tài xế cố gắng bừa qua. Đó, chúng ta thấy quá dữ dằn. Rồi, đâu. Thấy đất này quá dữ. Rồi đây đó là quay đầu của cái đó nữa là khá dữ. Chơi đó cũng khá đúng mình. Máy nó cứ nhổng lên, cái là nó chổng đít trên trời. Rồi cũng gần hết cái chỗ này, máy chạy rất ngon rồi đó. Rồi sắp quá dữ. Lên nè. Qua được cái khu này. Được nhiều nữa các bạn. Thấy có nước này ơi. Trời vất vả. Máy nó sượng luôn. Cái máy xìm chứ muốn chết máy luôn. Đất thì quá lầy, quá dở. Lúa thì khá trúng cho nên là cắt rất nặng. Chiếc máy cũng muốn đuối với lại cái khu đầu dạc này luôn. Rồi mãi là không lên luôn. Đấy, hút máy luôn này, chạy không chạy lên nổi, không bường nổi luôn. Rồi qua tập chớn thì phóng mới lên nổi. Ở dưới đó là thấy rất dữ. Máy này bường cũng khá mạnh. Rồi cái chỗ này đó
chết máy rồi, cố gắng bường. Thì đúng mà tới cái đất cứng là nó hết rồi, mà sình nhiều quá nên là bường rất khó. Thấy là lật đường ray luôn, cắt bên này là bường hơi nó văng máy về bên kia luôn. Trước là cắt cái đầu dàn đâm ngang, thì cắt. Dính cái đầu cái đó nó còn đúng, máy quay rất khó khăn rồi. Ghe là cái nữa là xong rồi các bạn ơi. Nó đã thành công cái miếng đất này rồi. Ôi, tí nữa mà chạy tới kia là các bạn, quay đầu dưới đó là nó đúng. Ôi, lên đi bắt chuột cái dữ dằn đập chuột à. Rồi đã xong cái thành công cái lô đất này rồi, giờ thả lúa qua cổ nó là đi về thôi. Rồi đã xong. Vài cái món này còn khá nhiều món này nữa. Còn tí xíu nữa quay lại đây thì tài xế này tích cực quá, còn mấy cây lúa cũng phải quay lại, mặc dù đất khá lầy. Còn có tí xíu đó cũng phải quay lại.